everyone for joining us for day 3 of the Kansas City Asian American Health and Wellness Conference. We are about to start our first session, 8:15, Mental Health Stigma Among Asian Americans, presented by our presenter, Paola of Health Partnership Clinic. She's a psychiatric mental health nurse practitioner. So Thao, whenever you're ready, you can share your screen. And I believe we have our interpreter, Kim. Is that correct? Yeah, correct. Yes. Hi, everyone. My name is Thao Lee. I'm a psychiatric mental health nurse practitioner. Xin chào tất cả mọi người nhé. Tôi là Thảo Lê, tôi là chuyên khoa về vấn đề tâm lý tâm thần đó. I am so excited to be here today hosting the seminar on mental health stigma among Asian Americans. Tôi rất là vui vì được hiện diện ngày hôm nay và nói về vấn đề tâm lý tâm thần của mọi người. Being Asian American myself, this is a topic that I hold very near and dear to me. But before we get started, I just want to share with you a little bit about where I work and the services that we offer. Tôi rất vui khi mà được đến đây nói chuyện với tất cả những người châu Á cao niên lớn tuổi ở đây. Trước hết thì tôi xin giới thiệu một chút xíu về tôi. So I work at Health Partnership Clinic. Health Partnership Clinic is a federally qualified health center, or FQHC. Tôi là người làm việc chung với một chương trình vấn đề sức khỏe cho những người cao niên. This means that we serve a medically underserved area and population. Có nghĩa là chúng tôi đang làm việc với giống như là chăm sóc tất cả mọi sức khỏe cho mọi người. FQHCs provide primary care services regardless of a patient's ability to pay. Ở đây thì chúng tôi phục vụ tất cả vấn đề sức khỏe cho mọi người và cho những cái người mà có thể là không thể trả được chi trả đó. At HPC, we do offer a sliding scale fee for uninsured patients as well. Và chúng tôi ở đây HPC này chúng tôi cũng chăm sóc cho những cái người mà không rõ ràng lắm về vấn đề sức khỏe của mình. So I want to highlight some of the populations that we serve. Tôi sẽ làm sáng lên những cái phần của những cái cộng đồng mà chúng tôi đang làm. So about 59% of our patients are actually uninsured. Coi như là chúng tôi có 59% những người không có bảo hiểm. 32% best served in a language other than English. 24% thì chúng tôi chăm sóc cho những người mà có vấn đề bảo hiểm bên Kansas. And 51% of our population is actually Hispanic Latino. Và 51% là dành cho những người về APRN, về những người mà bên Mễ hoặc là những người mà về. Yes. We have clinics located in Olathe, Shawnee Mission West High School, Paola and Ottawa. Chúng tôi có những cái phòng khám mà ở những cái địa điểm như là Olathe, Shawnee Mission West High School hoặc Ottawa. Paola. We offer primary care services, including family and pediatrics. Chúng tôi có những cái bác sĩ về gia đình, bao gồm cả bác sĩ của trẻ và những sức khỏe cho phụ nữ nữa. Also, women's health and chronic disease management. Sức khỏe cho phụ nữ, rồi những cái bệnh coi như là mãn tính. HPC also partners with local pharmacies to dispense medications at discounted prices. Và chúng tôi cũng có những cái nhà thuốc đó. Trong những cái nhà thuốc này chúng tôi có những cái giống như là khuyến mãi phần trăm cho những cái người mà mua thuốc ở đây. In order to best accommodate to our patients, HPC offers same-day appointments as well as telehealth appointments. Và để cho sự thuận tiện cho những người mà chúng tôi phục vụ ở đây hoặc là những cái thành viên ở đây thì chúng tôi làm những cái hẹn rất là thuận tiện cho mọi người. For patients whose primary language is not English, we utilize over-the-phone translation services. Những bệnh nhân nào mà không biết tiếng Anh thì chúng tôi sẽ dùng điện thoại để có thông dịch viên sẽ dùng ngôn ngữ để thông dịch cho quý vị. HPC also offers dental care. Và chúng tôi ở cái chỗ HPC này chúng tôi có cả chăm sóc về răng nữa.
And finally, we offer behavioral health services, including integrated behavioral health and therapy. Và ở đây thì chúng tôi cũng có một cái chương trình giúp đỡ cho chẳng hạn như những cái vấn đề về tâm lý, về cử chỉ, về hạnh kiểm đó. We also have a substance use counselor here 3 days a week who offers individual and group therapy. Và chúng tôi cũng có những người giúp đỡ 3 ngày một tuần cho vấn đề mà tập về vật lý trị liệu. And these are patients who have substance use disorders. Và có những cái bệnh nhân mà người ta cần phải có những cái sự mà nó rối loạn trong vấn đề mà cần được giúp đỡ đó. As a psychiatric mental health nurse practitioner at Health Partnership Clinic, my role is to assess, diagnose, and treat patients with mental health illnesses. Là vai trò của một y sĩ về vấn đề tâm thần, tôi có nhiệm vụ chẩn đoán bệnh và chữa bệnh. This includes patients with depression, anxiety, ADHD, to name a couple. Bao gồm những bệnh nhân hay bị hoang mang lo lắng, coi như là cái chứng trầm cảm và giống như là trong người mình không có ổn định về vấn đề tâm lý. I also collaborate with a substance use counselor to provide medication assisted treatment for patients with substance use disorders as well. Và chúng tôi cũng có những cái người mà có cái chương trình mà coi như là cộng tác giúp đỡ cho những cái người mà giống như là bị rối loạn về vấn đề tâm lý. So I've been in practice at HPC for almost a year, but have been working in the mental health field for nearly 5 years. Tôi làm việc cho chương trình này 1 năm, nhưng mà thật sự thì tôi đã làm việc cho vấn đề mà sức khỏe về vấn đề tâm thần 5 năm rồi. I formed an interest in this field in high school when a family member of mine was actually hospitalized inpatient psychiatric. Tôi ra trường và tôi đã học ở Millsville High School, trung học Millsville, và tôi đã thực tập ở trong những cái trường bệnh viện. I don't remember much, but what I do recall is how difficult of a time her providers had in communicating with my parents about her condition and treatment plan. Tôi không có kinh nghiệm lắm và tôi không biết nhiều lắm, nhưng mà thật sự thì tôi cũng biết là rất là khó khăn, chẳng hạn như là để tôi nói chuyện với cha mẹ của tôi về vấn đề hỏi họ về những cái tình trạng của họ. My parents, being Vietnamese immigrants and whose primary language is not English, had just as difficult of a time understanding and communicating back to her providers. Tôi biết rằng cha mẹ của tôi thì là người Việt Nam, thì họ không có nói tiếng Anh nhiều, tiếng Anh của họ rất là giới hạn, thành ra trong vấn đề mà đi khám sức khỏe gì, khi mà nói chuyện với bác sĩ thì cha mẹ tôi rất là khó khăn để bày tỏ những cái tình trạng của họ cho bác sĩ. As a result, and for many years, my parents didn't have a firm grasp on mental health and still struggle to talk about it. Coi như là bố mẹ tôi trong qua nhiều năm thì tôi biết bố mẹ tôi có những cái tình trạng mà mẹ tôi đang khó khăn trong vấn đề mà nói ra những cái tình trạng của bố mẹ tôi, của họ. So after this experience, I made it my mission to be a healthcare provider who not only provides culturally competent care to members of diverse backgrounds, but to help break mental health stigma. Từ đó thì tôi cũng có một cái kinh nghiệm và tôi nghĩ là tôi sẽ trở thành một cái người chuyên viên làm về y khoa, và tôi sẽ cố gắng bằng những cái tất cả của tôi để giúp những cái người mà không có thể coi như là giới hạn về vấn đề tiếng Anh và vấn đề sức khỏe. So now that I've shared a little bit about myself, do any of you have any experiences with mental health stigma that you would like to share? Bây giờ thì tôi chia sẻ một chút với mọi người về vấn đề sức khỏe, về vấn đề tâm lý. Ở đây có ai có một cái vấn đề tâm lý gì muốn chia sẻ với tôi không? Any stories to share, that's perfectly okay. I think my experience that I've shared is sadly the reality that many Asian American and Pacific Islanders face. I think that makes it all the more important to bring awareness to this topic. So the purpose of today. Không có ai chia sẻ chuyện gì thì cũng không sao cả. Bây giờ thì tôi sẽ xin chia sẻ ra một chút xíu về vấn đề có những người châu Á mà mình sống ở bên nước Mỹ này, có những cái tâm lý, có những cái vấn đề tâm thần đó khó để mà chia sẻ ra.
So the purpose of today's presentation is to explore the causes of stigma surrounding mental health in Asian Americans. Chủ đề ngày hôm nay, cái đầu tiên là chúng tôi muốn chia sẻ và chúng tôi muốn nói về vấn đề tất cả những cái mà chung quanh vấn đề về bệnh về tâm lý đó, tinh thần đó, tâm thần. The impact of stigma on their health. Và coi như là những cái mà nó nằm gồm trong những cái vấn đề khó khăn của vấn đề tâm lý đó. Existing barriers. Coi như là để đi tìm cái ngõ ra của những cái sự khó khăn mà mình phải gánh vác như vậy. And what we can do to help break mental health stigma. Và coi như là chúng tôi sẽ cố gắng có những phương pháp để giúp về người có những cái vấn đề bệnh tâm lý như vậy. So I want to share some interesting statistics that I found in my research. Asian Americans make up 5.7% of the US population. Coi như là theo như tôi đã tìm hiểu ra thì người châu Á, người Mỹ châu Á này chúng ta có 5.7% trong dân số của Mỹ. 13 million US residents were born in Asia and make up 30% of the total foreign-born population. Coi như là 13 triệu người sống ở Mỹ thì đã sinh ra và lớn lên ở châu Á, và có 30% của họ thì đã sinh ở đây. In a case study, 69% of Asian Americans did not seek mental health treatment, compared to Hispanics 64%, African Americans 59%, and white Americans 40%. Để so sánh với cái con số mà những người châu Á đã không có thể tìm ra những cái chỗ mà có thể là chữa bệnh về vấn đề tâm thần của mình đó, 69% của người châu Á so sánh với lại người nói tiếng Mễ thì là 64%, và những người miền châu Phi thì 59%, những người Mỹ thì 40%. Among the Asian Americans with a diagnosable mental health disorder, only 28% utilize mental health services. Theo với những người mà châu Á, người Mỹ châu Á thì chúng đã được chẩn đoán những cái bệnh giống như là về vấn đề tâm thần đó, có khả năng về tâm thần, chỉ có 28 người có vấn đề phục vụ vấn đề sức khỏe đó. So why is that? One of the greatest reasons is mental health stigma. Coi như là tại sao như thế? Đó là cái nọc độc của vấn đề bệnh hoạn đó. Mental health stigma is the negative or discriminatory attitudes that others have about mental illness. Nọc độc của vấn đề mà bệnh hoạn về vấn đề tâm thần, nó đã làm cho người ta có một cái chấn thương về vấn đề tinh thần đó, sẽ đến vấn đề sức khỏe không tốt. So what are the causes of mental health stigma, and why is it so prominent in Asian culture? Coi như là nó là cái nguyên nhân của vấn đề, đó là cái nguyên nhân, cái nọc độc của vấn đề tâm thần của những người châu Á. One of the greatest causes of mental health stigma is actually the culture itself. Coi như là một trong những cái vấn đề đó là vấn đề văn hóa, vì vấn đề văn hóa của mình, người châu Á. The term model minority is a stereotype in which Asian Americans are perceived as successful and the minority group in which other minorities should take after. Coi như là có những cái chẳng như những cái biểu hiện rất là nhẹ nhàng, rồi sau những cái biểu hiện nhẹ nhàng đó người ta biết được rồi rất là dễ. Under the model minority myth, Asian Americans are often described as smart, hardworking, or overachiever. Growing up, I heard the term overachiever a lot or nerd a lot. Have any of you been called anything else? Coi như là tôi biết là cái người châu Á mình có một cái đặc điểm rất tốt là chịu khó, làm việc rất là siêng năng. Trong những người của bạn đã có người nào mà có cái vấn đề gì muốn chia sẻ với chúng tôi? So the thing is, the characteristics that I named aren't necessarily bad characteristics, are they? So even though the term model minority may sound like a positive thing, it's extremely harmful. Coi như là khi mà chúng tôi nhìn thấy những cái vấn đề mà nó khó khăn như vậy thì có những cái nó rất là ảnh hưởng và nguy hiểm. It's harmful not
Because not everyone fits into this narrow box that society has created for us. Nó không có nghĩa là chúng ta đã bị dính vào trong một cái khuôn mẫu, trong một cái hộp của xã hội. Not everyone considers themselves smart or hardworking, and because they don't fit into this box, this can lead to feelings of inadequacy, lack of individuality, and lack of bicultural sense of self. Có nhiều người thì không phải là ai cũng khôn ngoan và ai cũng có những công việc làm tốt hoặc là làm chăm chỉ được, coi như là không ai cũng phải là vừa vào trong một cái hộp đó, nhưng mà đó là có những cái nó bị hạn chế về tầm nhìn, về cuộc sống của mình. And because of this pressure of being the model minority, Asian Americans may feel reluctant to even admit that they have a problem. Tại vì đó là những cái sức ép mà coi như là nó đã làm một cái sức ép của mọi người sống trên một cái đất này. Another reason why Asian Americans may feel reluctant to admit that they have a problem is because of the idea of stoicism. Rồi cái lý do mà nhiều người châu Á mà gặp phải những cái sự khó khăn và đó hạn chế đó là tự vì đó là cái tính cách văn hóa của mình. Stoicism is the belief that one should endure pleasure or pain without showing any emotion. Và cũng có những cái người rất là khó khăn, giống như là nó thành cái thói quen rồi, nó là một cái sức ép, người ta không có cho mọi người biết được cái sự khó khăn của mình. This is a common ideology among Chinese migrants, especially, whose practice of stoicism helped them to overcome economic hardship and discrimination in order to achieve success. Đó, thành ra là có những cái người mà vì khó khăn, vì những cái sự hạn chế như vậy, họ không nói ra, không chỉ ra được những cái tâm tư của họ, những cái cảm xúc của họ. Nó rất là khó khăn để họ đạt được những thành quả tốt. The I can suffer through anything mentality, again, is another characteristic that doesn't sound like such a bad thing, right? Những cái mà tôi đưa ra thì thật sự những cái điểm chính như vậy thì nó cũng không có nghĩa là quá tệ. Stoicism is actually perceived as a positive trait in Chinese culture, but again, this further perpetuates the idea of suffering in silence and that the display of emotions is a sign of weakness. Thật sự thì khi mà chúng ta nói như vậy thì nó cũng là một cái phần của vấn đề văn hóa của người Chinese, của người Trung Hoa đó, thì rất là khó. Chúng ta không có chỉ ra, không có tỏ ra những cái cảm xúc của mình. Another aspect of Asian American culture that contributes to stigma is cultural and parental expectations. Và theo như là tự vì khi mình sống ở bên đây với một cái văn hóa của nước Mỹ như vậy thì cái văn hóa của mình nó khác, nó rất là khó, mình khó để chấp nhận. And especially first generation Asian Americans, there can be both external and internal pressure to achieve success because of the struggles and sacrifices that their parents made to provide them with opportunity. Coi như là cha mẹ cung cấp cho mình, rồi mình sống dựa theo giống như là cái tình cảm của gia đình. This, as well as limited career options, can be a significant source of stress. Rồi chẳng hạn những cái sự khó khăn xung quanh của mình xảy ra, rồi những cái mà mình không có thể bày tỏ được, đó là những cái dấu hiệu nó làm cho mình là một cái sức ép tâm lý cho mình. Success is so focal within our culture that we may neglect our own mental health in order to achieve that success. Coi như là khi mà mình không đạt được cái vấn đề, cái kết quả thì nó cũng là một sức ép, nó sẽ trở thành một cái vấn đề tâm lý, tâm thần. Asian Americans may also neglect their own health while caring for others. Children are sometimes often expected to care for their younger siblings and elders. Coi như là cái văn hóa của người châu Á mình thì giống như là họ tự chăm sóc sức khỏe cho họ và tự chăm sóc sức khỏe cho những người nhà. Những người trẻ thì lại chăm sóc lại cho anh em của mình hoặc là chăm sóc lại cho bố mẹ mình. Additionally, family members may feel reluctant to share their struggles because of how it will affect both their individual and family reputations, which further promotes the culture of silent suffering. Rồi thì theo những cái văn hóa của người châu Á thì những cái vấn đề sức khỏe và những cái gì mà xảy ra thì họ lại dễ dàng để chia sẻ với chỉ những người trong gia đình họ vậy thôi. Tại vì cái văn hóa nó là như vậy. So, what is the impact of this stigma? Những cái đó là những cái nó đã bao gồm ở trong cái nọc độc của cái vấn đề bệnh hoạn về tinh thần. Stigma can cause feelings of shame, which results in delay in treatment, development or worsening mental health illness, and increased morbidity and mortality. Những cái nọc độc đó, những cái đó nó
cảm giác ra là những cái mà nó làm cho mình như vậy đó là mình cảm thấy có một cảm giác xấu hổ, và giống như là khi mà chữa trị thì mình chậm trễ, rồi những cái sự phát triển của vấn đề tâm thần của mình, bệnh hoạn của mình nó càng ngày càng phát triển ra và nó sẽ xảy ra nhiều hơn, nó sẽ nặng hơn. I wanted to take the time to talk about some of the most prevalent mental health illnesses among AAPIs. The first is trauma, which is prevalent among first generation immigrants and gets passed down to future generations. Tôi muốn nói về vấn đề sức khỏe tâm lý, bệnh hoạn, về vấn đề tâm thần đó, về vấn đề AAPI, về nói về những cái chuyện mà những người về vấn đề bị bệnh tâm thần. This is actually known as intergenerational trauma. Thực sự đó là một cái sự chấn thương về vấn đề tinh thần đó. For example, my grandfather, who was forced to flee his war-ravaged home country, may have learned to cope by hiding his emotions. Thí dụ như là những ông bà lớn tuổi, ông bà nội, ông bà ngoại mà đi qua sống một cái đất nước khác thì người ta phải học, người ta phải vô tiếp xúc với văn hóa khác và cái bảo kiểm cái biểu cảm của họ. Because of this, he is emotionally distant with his children and his children's children, which causes them to behave this way, leading to generations of emotional distance and suppression of feelings. Thật sự thì những cái thế hệ của người lớn với những người trẻ khi mà qua sống một đất nước khác thì nó hoàn toàn chống lại với nhau, nó không có hòa hợp lại với nhau. Cái đó nó cũng trở thành một sức ép. Other mental health illnesses that are prevalent in AAPIs are major depressive episodes. Có một cái phần khác nữa là vấn đề mà bệnh hoạn về tâm lý, tinh thần đó của AAPI đó, nó ảnh hưởng tới vấn đề hoạt động và sinh hoạt của mọi người. Anxiety that oftentimes develops from stress and the pressure to succeed. Cái sự lo lắng, sợ hãi, hoang mang á, thì nó cũng diễn biến ra. Binge drinking, smoking, and illicit drug use and prescription pain reliever misuse, which is more frequent among AAPI adults with already a comorbid mental illness. Rồi chẳng hạn như là rượu chè, hút thuốc, rồi những cái vấn đề khác, sử dụng những cái thuốc men ở giữa vấn đề những người mà bị AAPI đó, nó sẽ trở nên cái bệnh tâm thần. Suicide is actually the leading cause of death among Asian Americans aged 20 to 24, responsible for about 33% of deaths in that age bracket. Rồi rất là nghiêm trọng về vấn đề mà những người bị tâm thần như vậy đó, bị bệnh tâm thần như vậy đó sẽ giống như là tự tử. Nó là một con số 8 trên 22% trên nước Mỹ này. So despite the prevalence of mental health illnesses among AAPIs, they are actually 3 times less likely than other Americans to seek mental health treatment. Coi như là vấn đề AAPI đó của tâm lý của người châu Á mình thì ít hơn phần trăm của những người dân cư ở đây người Mỹ. And the first reason is language. In the United States, 48% of Vietnamese, 42% of Chinese, 19.8% Filipinos, and 17.7% Asian Indians are not fluent in English. Cái khó khăn của những người sống ở đây, cư dân sống ở đây là coi như là nghèo nàn về vấn đề ngôn ngữ. 48% là người Việt Nam, 42% là người Trung Hoa, 19.8% là người Phi Lịch Tân và 17.7% là người Ấn Độ. A total of 30.9% of Asian Americans total are not fluent in English. Tổng cộng lại là 39.9% là những người không nói tiếng Anh. And in 2019, 73.5% of Asian Americans spoke a language other than English at home. Năm 2019 thì coi như là rất là nhiều người châu Á không biết tiếng Anh và học tiếng Anh. Người ta không có nói tiếng Anh ở nhà. Additionally, according to the AAMC, in 2018, only 17.1% of physicians were Asian.
trong năm 2019 thì coi như đây là cái bảng phân chia số của những cái người mà châu Á mình không nói tiếng Anh rất nhiều. In a 2019 study on health barriers in 13 Asian American communities, participants explained that many Asian Americans perceive Asian physicians as more understanding, knowledgeable, and culturally sensitive. Coi như là 18% của những cái người trong cái nhóm này, coi như người ta cho biết, khi mà người ta hỏi thì người ta biết là vấn đề, người ta rất là nhạy cảm với vấn đề văn hóa và nó khó hợp trong vấn đề văn hóa của nước này. Additionally, they can also communicate in their native language. Cộng với đó là vấn đề ngôn ngữ. As a result, the lack of accessibility and availability of Asian physicians may discourage AAPIs to seek treatment. Coi như là theo như những vấn đề mà nghèo nàn về ngôn ngữ, văn hóa nó ảnh hưởng tới mình, nó làm cho người châu Á mình có những cái vấn đề rất là khó khăn trong vấn đề trị bệnh và tiếp xúc. Other reasons include lack of available resources or services, Bao gồm những cái sự mà giống như là thiếu thốn về vấn đề những cái dịch vụ và những cái sự giúp đỡ. lack of culturally appropriate intervention models, Khó khăn về vấn đề văn hóa. Asian Americans may prefer complementary alternative medicine or CAM. Coi như là người châu Á mình rất là khó khăn khi mà hòa hợp vô những cái buổi cắm trại, những buổi mà đi với nhau. This includes herbal remedies, acupuncture, meditation. Nó bao gồm những cái sự chữa trị chẳng hạn như là mình hay đi giống như là đi châm cứu hoặc là chữa bệnh bằng cái thuốc men, thuốc bằng lá. In the same study I had referred to on the previous slide, 75% of the 174 participants had used some form of CAM in the last year. Coi như là có những cái người mà can you repeat that? Yes. In the same study I had referred to on the previous slide, 75% of the 174 participants had used some form of CAM in the past year. Coi như là 75, theo như cái sự học hỏi của tôi thì 75% tới 174% là nhiều người đã dùng về vấn đề thuốc men cho chính mình thôi. Another barrier is a lack of understanding, or maybe just a different kind of understanding of mental illness and Western medicine. Và những cái phần khác nữa là người ta không có hiểu rõ lắm và giống như là người ta hiểu xài về vấn đề thuốc đông y nhiều. Asian Americans may perceive mental illness as bad karma, yin or yang imbalance, or disturbed flow of energy, and may want to seek treatment by other means. Khi mà có những cái vấn đề đó, người châu Á mình thì càng ngày những cái sự khép kín đó, nó càng làm cho vấn đề tinh thần mình nó sẽ càng ngày càng nhiều hơn. Other reasons would be lack of interpretation services. Và một trong những cái phần đó là thiếu thốn về vấn đề thông dịch. Assistance. Giúp đỡ. So elderly may not want to bother their working children for assistance, and they may not even want to take off work for an appointment. Đúng là tự vì có nhiều người là vì chẳng hạn như là chăm sóc con cái, vì công việc làm, họ không muốn bỏ công việc làm, họ không muốn để con cái ở nhà để mà đi khám bệnh. Other reasons include lack of transportation, childcare, and even health insurance. Và có những cái phần khác nó ảnh hưởng tới cuộc sống của mọi người, đó là vấn đề chuyên chở, vấn đề di chuyển, rồi vấn đề những cái nơi mà gửi trẻ con, chăm sóc con cái của mình. So what can we do as providers and a community to break mental health stigma and improve access to care? Cái cách nào chúng tôi đang nghĩ là coi như là mình sẽ bỏ đi cái vấn đề mà những cái nọc độc khó khăn đó nó làm hại mình như vậy. So as providers, training and cultural responsiveness, not just for mental health providers, but medical providers. Coi như là sẽ có những cái sự huấn luyện trong vấn đề văn hóa, không có phải chỉ về vấn đề là tâm thần không, nhưng mà về vấn đề thuốc men, về vấn đề y tế. Providing culturally sensitive treatment and tailoring treatment to individual needs. Và chúng tôi sẽ cung cấp những cái vấn đề giống như là chữa trị cho những cái người mà giống như là có quá nhạy cảm về vấn đề văn hóa. Raising awareness on mental health stigma among AAPIs. Và chúng tôi sẽ chú ý hơn về vấn đề bệnh tâm thần
cái nọc độc của nó nằm giữa cái bệnh AAPIs. Administration of depression and anxiety screenings at primary care clinics. Và chúng tôi sẽ có những cái giống như là để ghi danh vô của những cái sự mà bị trầm cảm, lo lắng, sợ hãi, khám, và chúng tôi sẽ có những cái văn phòng của bác sĩ. Having CAM available. Chúng tôi có những cái lúc nào tôi cũng có cái CAM. And extending telehealth and translation services. Và chúng tôi sẽ có thêm ra những cái chương trình sức khỏe để mở rộng cho cộng đồng. As a community, we can work on raising awareness, supporting one another, minimizing shame, empower, educating yourself and others, and talking openly about mental health. Khi mở rộng ra ngoài cộng đồng thì chúng tôi sẽ cố gắng phát triển hơn về vấn đề chú ý tất cả mọi việc xung quanh. Chúng tôi giúp đỡ những người khác. Chúng ta sẽ giúp đỡ những người khác và chúng tôi hạn chế những cái sự xấu hổ, ngại ngùng và sẽ có một sức mạnh nhiều hơn. Rồi chúng tôi sẽ huấn luyện và nói cho mọi người biết về vấn đề của mình với những người khác. Rồi chúng tôi sẽ mở rộng hơn, coi như là cởi mở hơn khi mà mình nói chuyện về vấn đề sức khỏe vì bị tâm thần. Finally, I just wanted to include some resources from Anxiety and Depression Association of America, which can help individuals connect with mental health providers and therapists who are Asian. Cái phần chính của chúng tôi muốn nói về những vấn đề trầm cảm và những người bị hoang mang lo lắng đó. And that concludes my presentation. Does anyone have any questions? Có ai có câu hỏi gì trong cái vấn đề này không? All right. Well, thank you everyone for attending this session. Chúng tôi rất là cảm ơn mọi người đã có mặt hiện diện trong cái buổi nói chuyện này.